Đợi con với, con chưa lên xe được. Tệ quá, xe buýt đã đi mất Mẹ rồi. cũng không ở nhà. Con phải đạp xe đạp đi học thôi. Sao hôm nay lại đi muộn nữa? Nhanh ra đứng ở cửa lớp đi. Trời ơi, các bạn đều có bố mẹ đến đón. Con chỉ có thể tự đạp xe về nhà. Bố ơi, bên ngoài mưa to quá. Tại sao bố mẹ bạn ấy không đến đón bạn ấy nhỉ? Bố không biết nữa. Mẹ ơi, đổ xe bên lề đi. Mình đưa bạn ấy về nhà đi. Bạn ấy ướt hết rồi. Không được, bạn ấy ướt hết. Sẽ làm bẩn xe của mẹ. Mình không giúp đâu.